Sớm đã khuyên anh rồi. Là anh không nghe. Đây là anh tự chuốc lấy thôi. Tiện nhân. Cô dám đánh tôi? Lão tử. Anh Giang Thần, anh không sao chứ? Thẩm Vân Hy, bình thường ở nhà cô bắt nạt tôi thì thôi, cô vậy mà còn dám đánh anh Giang Thần. Giang gia sẽ không tha cho cô đâu. Đúng vậy, Giang Thần là người thừa kế của Giang gia. Cô làm anh ấy bị thương, chính là kẻ địch của Giang gia. Một con nhà quê mới đón về từ dưới quê. Thẩm tổng sẽ không vì cô mà đắc tội với Giang gia đâu. Tôi gọi điện cho ba tôi ngay đây. Không ngờ đường đường là đại thiếu gia Giang gia mà lại giống như học sinh tiểu học, đánh không lại liền mách phụ huynh. Cô, hiệu trưởng tới rồi. Hiệu trưởng, là ai dám gây rối ở trường? Thưa hiệu trưởng, Giang Thần và bọn họ liên kết nhiều người như vậy cùng nhau bắt nạt tôi, còn chặn ở đây không cho tôi đi. Họ còn đánh tôi. Tôi sợ lắm. Cái gì? Giang Thần? Vân Hy, chuyện này có phải có hiểu lầm gì không? Hiệu trưởng, đây là chuyện giữa Giang gia và Thẩm gia chúng tôi. Tôi khuyên ông tốt nhất nên bớt quản chuyện bao đồng. Thẩm Vân Hy, cô đúng là một con trà xanh. Cô tưởng dựa vào một hiệu trưởng nhỏ bé như ông ta là có thể chống lưng cho cô sao? Hay là ông ta muốn vì cô mà đối đầu với hào môn hàng đầu kinh thành? Một Giang gia, một Thẩm gia, cả hai nhà này đều là gia tộc tầm cỡ ở kinh thành, không đắc tội nổi. Được rồi, tôi đã gọi cho phụ huynh của hai người rồi. Họ sắp đến nơi rồi. Vâng, đúng vậy. Trẻ con hư không nghe lời, đúng là phải để phụ huynh dạy dỗ cho đàng hoàng. Giang Thần, Thẩm Vân Hy, mẹ tôi tới rồi. Cô cứ chờ mà bị vả mặt đi. Con trai ơi. Mẹ. Hư vọng chướng nhãn, đảo lộn thật giả. Nghịch tử. Ai cho phép con động tay động chân với Vân Hy? Mẹ. Bùa chú đảo lộn thật giả này quả nhiên là thứ vũ khí lợi hại để đổi trắng thành đen. Sao ngay cả dì Giang cũng bênh vực con tiện nhân này chứ? Dì Giang, có phải dì đánh nhầm người rồi không? Là chị ấy bắt nạt con trước. Anh Giang Thần vì bảo vệ con nên mới. Dì đừng giận anh Giang Thần. Mẹ, không liên quan đến Minh Châu. Chúng con không hề đụng đến cô ta. Là cô ta tự mình ở đây giả vờ giả vịt thôi. Đứa trẻ ngoan, ta là dì Giang của con. Hai nhà chúng ta thân nhau mấy đời rồi. Thằng nhóc Giang Thần này xưa nay vốn không biết chừng mực, làm con sợ rồi phải không? Dì Giang, đưa con đi bệnh viện kiểm tra xem sao. Mẹ con đã nói rồi, cô ta là đang giả vờ thôi. Dì Giang, anh ấy nói đúng, con quả thực là đang giả vờ. Thẩm Vân Hy, cuối cùng cô cũng thừa nhận rồi. Mẹ thấy chưa, con đã nói rồi mà, câm miệng. Vân Hy, con đừng sợ. Dì Giang sẽ làm chủ cho con. Con có oan ức gì, cứ nói với dì. Dì Giang, Giang Thần và các bạn không có bắt nạt con. Họ chỉ là đang đùa giỡn với con thôi. Dì đừng trách họ. Thẩm Vân Hy cô. Giang Thần, con làm mẹ thất vọng quá. Đứa trẻ ngoan, con yên tâm. Sau khi về nhà, dì nhất định sẽ nói với chú Giang của con, dạy dỗ nó một trận ra trò. Dì Giang, ý của dì là chuyện này cứ thế bỏ qua sao? Minh Châu. Minh Châu, em không sao chứ? Em không sao, anh. Chỉ là hơi sợ một chút.
Thẩm Vân Hy, cô có thể an phận một chút được không? Kể từ khi cô quay về nhà, làm nhà cửa gà bay chó sủa, bây giờ lại còn gây chuyện ở trường học. Cô thật sự nghĩ rằng không ai trị được cô sao? Bây giờ lập tức xin lỗi Minh Châu đi. Thẩm đại thiếu làm người đúng là công bằng thật đấy. Thẩm Vân Hy, cô đừng có nói móc mì ở đây nữa. Một bàn tay không thể vỗ thành tiếng đâu. Bây giờ kêu thành tiếng rồi đấy, nghe thấy chưa? Thẩm Vân Hy, cô dám đánh tôi. Anh cả, sao anh không nghĩ xem tại sao tôi không đánh người khác mà chỉ đánh anh? Cô Minh Châu ơi! Minh Châu, nghe nói con cãi nhau với người khác, để mẹ xem nào, con có sao không? Mẹ, cuối cùng mẹ cũng tới rồi. Con sợ lắm. Được rồi, ngoan nào, đừng sợ, có mẹ ở đây rồi. Hiệu trưởng, người cãi nhau với Minh Châu là ai? Ông bảo phụ huynh của nó đi. Tiền viện phí của nó chúng tôi sẵn sàng bồi thường. Bảo nó biết điều chút đi, sau này đừng đến đây quấy rối Minh Châu nhà chúng tôi nữa. Vậy bà định bồi thường cho tôi bao nhiêu tiền viện phí? Người cãi nhau với Minh Châu là cô. Mẹ, đều là lỗi của con không cẩn thận nên chọc chị giận. Anh Giang Thần thấy vậy không chịu nổi nên đã tranh cãi với chị. Hai người xúc động quá mới xảy ra xô xát. Thẩm Vân Hy, cô là chị, sao có thể đối xử với em gái mình như vậy? Xin lỗi con bé ngay đi, bằng không tối nay đừng có về nhà nữa. Thẩm phu nhân, cho nên bà thấy tất cả đều là lỗi của tôi, đúng không? Minh Châu là do một tay tôi nuôi lớn, phẩm hạnh của con bé tôi hiểu rõ nhất. Trên tường lắp cái máy quay to như vậy, chẳng lẽ bà không muốn xem sự thật rốt cuộc là thế nào sao? Chị biết rõ máy quay đã hỏng từ sáng nay, tại sao còn nói những lời đó để đánh lạc hướng mẹ? Hèn gì hôm nay các người lại ngang ngược như vậy. Tôi đã sớm tìm người phá hỏng máy quay từ trước rồi. Dù cô có muốn tìm bằng chứng cũng không tìm thấy đâu. Càn khôn đảo ngược, thời gian quay lại. Hiện Thẩm phu nhân, bà đau lòng cho con gái, tôi có thể hiểu. Nhưng trước khi định tội tôi muốn cho mọi người nghe một thứ. Cô tưởng ba đón cô về là cô thật sự trở thành đại tiểu thư Thẩm ra sao? Đừng nằm mơ nữa. Bà đã dồn lên người tôi biết bao tâm huyết và tài nguyên. Cô nghĩ ba sẽ để cô hủy hoại bộ mặt của Thẩm ra sao? Cô chẳng qua chỉ là một trò cười đáng xấu hổ, không thể công khai. Tôi bắt nạt cô thì cô cứ ngoan ngoãn mà chịu đựng đi. Em gái, em còn gì để giải thích không? Mẹ, con xin lỗi, đều là lỗi của con. Là do con quá sợ mọi người bị cướp mất nên mới nói với chị những lời như vậy. Con chỉ muốn chứng minh rằng mọi người yêu thương con và sẽ không vứt bỏ con. Minh Châu, con là con gái bảo bối của mẹ. Mẹ sao có thể không cần con chứ? Đừng sợ. Thôi được rồi, đều là chị em trong nhà, chuyện này cứ vậy mà bỏ qua đi. Bỏ qua? Dựa vào đâu chứ? Nếu không phải vì cô vừa về cái gì cũng tranh giành thì sao Minh Châu có thể cảm thấy bất an chứ? Làm sao có thể làm ra chuyện như vậy? Vân Hy, nghe lời đi. Lát nữa mẹ đưa con đến bệnh viện kiểm tra sức khỏe một chút. Chuyện khác để về nhà rồi nói sau, được không? Nếu các người không muốn trả lại công bằng cho tôi thì tôi sẽ tìm người có thể trả lại công bằng cho tôi. Cô muốn làm gì? Báo cảnh sát? Thẩm Vân Hy, cô có thôi đi không? Cô nhất định phải khiến Thẩm gia chúng ta trở thành trò cười cho cả thành phố sao? Thẩm Vân Hy, tôi là mẹ cô, chuyện này tôi quyết định, cô nghe không hiểu sao? Thẩm phu nhân, bà có muốn nếm thử cảm giác không thể thanh minh được không? Cô nói gì?
Cái này, mẹ, con biết mẹ chỉ thương em gái, không thương con. Mẹ trách con khiến cô ấy phải chịu ở mức. Nhưng dù mẹ có giận đến đâu, cũng không thể động tay đánh con chứ. Lý Thanh, cô đang làm gì vậy? Vân Hy, đứng lên đi. Ba. Lý Thanh, Vân Hy là con gái ruột của cô đấy. Cô đánh nó trước mặt bao nhiêu người như vậy. Cô đặt danh dự của Thẩm gia chúng ta vào đâu hả? Ba, không phải như vậy. Ba tuyệt đối đừng để cô ta lừa. Hoàn toàn không ai chạm vào cô ta cả. Tất cả đều là do cô ta tự biên tự diễn đấy. Ba, cuối cùng ba cũng đến rồi. Họ đều bắt nạt con. Lão Thẩm, anh nghe tôi giải thích. Cô giải thích cái gì chứ? Tôi đã tận mắt nhìn thấy rồi. Vân Hy, con yên tâm, bà nhất định sẽ làm chủ cho con. Xin lỗi Vân Hy đi. Tôi xin lỗi đi. Xin lỗi. Là mẹ sai rồi. Ba, không liên quan đến mẹ. Là lỗi của con. Con sẽ xin lỗi chị. Giang gia và Thẩm gia có giao tình lâu năm. Chị đừng làm ba khó xử, có được không? Không phải. Chuyện này thì liên quan gì đến Giang gia? Là Giang Thần nhà tôi, vì muốn đứng ra banh vực Minh Châu, nên mới cùng Vân Hy xảy ra chút xung đột. Vết thương trên miệng Giang Thần là do con đánh sao? Đều tại con cả. Nếu không phải vì con thì chị con có xảy ra mâu thuẫn với Giang Thần không? Sao anh lại đánh Minh Châu hả? Ba, đủ rồi. Tất cả cút về hết cho ta. Đến lúc đó, còn cần buổi tiệc nhận thân để mang lại danh tiếng cho Thẩm gia chúng tôi. Nếu để người ngoài biết Thẩm gia đối xử với con gái ruột còn không bằng con gái nuôi, chắc chắn sẽ bị chỉ trích. Thẩm Vân Hy, tất cả đều là tại cô. Bà trước giờ chưa bao giờ đánh tôi. Tôi nhất định phải đuổi cô ra khỏi Thẩm gia. Đi thôi. Ba, mẹ và anh cả đều không thích con. Em gái cũng cho rằng con muốn cướp đi mọi thứ của nó. Thậm chí cả vị hôn phu vốn thuộc về con cũng chán ghét con. Thậm chí còn ra tay. Thẩm Vân Hy, tôi nói cho cô biết, trong lòng tôi chỉ có một mình Minh Châu. Tôi tuyệt đối sẽ không cưới loại người quê mùa từ dưới quê lên như cô đâu. Ba, tại sao tất cả mọi người đều không thích con? Có phải chỉ vì con từng bị vứt bỏ ở dưới quê không? Nhưng con đã vất vả mười mấy năm trời, chẳng lẽ vẫn chưa đủ sao? Thằng nhãi danh, còn không mau xin lỗi Vân Hy đi. Xin lỗi. Được chưa? Lão Thẩm, lão Giang nhà chúng tôi biết chuyện ngày hôm nay, vô cùng tức giận. Đặc biệt dặn dò tôi nhường lại 2 phần lợi nhuận trong dự án hợp tác Nam Thành lần này, coi như tạ lỗi với Vân Hy. Ông xem cách xử lý như vậy có ổn không? Dì Giang, cảm ơn dì vì sự bù đắp này. Hôm nay dì là người duy nhất thực lòng đối xử tốt với con ngoài ba con. Không ngờ một chuyện nhỏ lại có thể khiến Thẩm gia thu lợi. Xem ra mình phải đối xử với đứa con gái này khác đi rồi. Nếu như Thẩm Minh Châu đã đi rồi, chuyện này tiếp tục nữa cũng chẳng có ý nghĩa gì. Ba, chuyện hôm nay con cũng không muốn làm ba khó xử. Hay là bỏ qua đi. Vân Hy, con thật hiểu chuyện. Con yên tâm, ba tuyệt đối sẽ không để con phải chịu ấm ức vô ích. Ba, đây là món thịt kho tàu ba thích nhất. Cảm ơn Minh Châu.
Mẹ, đây là món sườn xào chua ngọt mẹ thích nhất. Cảm ơn con gái yêu của mẹ. Anh cả, đây là phần của anh. Vẫn là Minh Châu nhà ta hiểu chuyện, biết rót cho anh cả. Chẳng bù cho một vài người, chỉ biết ăn, không có lấy một chút quy tắc. Chị thích ăn gì, em gắp cho chị. Đừng khách sáo, không cần. Xin lỗi chị, em không nên gắp thức ăn cho chị. Em không biết chị lại ghét em đến thế. Minh Châu, đừng quan tâm đến những kẻ không biết quy củ. Vân Hy, em gái có lòng tốt gắp thức ăn cho con, sao con lại không biết điều thế? Thẩm phu nhân, khi ăn xin hãy giữ im lặng. Đây là phép lịch sự tối thiểu. Được rồi, đều bớt lời đi. Vân Hy, tuần tới công ty sẽ tổ chức buổi họp báo ra mắt sản phẩm mới. Đến lúc đó sẽ có các nhân vật danh giá từ khắp nơi tới dự. Bà định nhân ngày này tổ chức tiệc nhận thân cho con, chính thức công bố thân phận của con với tất cả mọi người. Cái gì? Tiệc nhận thân? Đây chẳng phải là muốn nói cho mọi người biết cô ta Thẩm Vân Hy mới là thiên kim thật sự, còn tôi chỉ là một đứa con nuôi sao? Không được. Lão Thẩm, hay là trong tiệc nhận thân để Vân Hy xuất hiện với thân phận chị gái song sinh của Minh Châu. Thứ nhất, có thể giữ được thể diện cho Minh Châu. Thứ hai là còn có thể khiến chủ đề về Thẩm gia chúng ta nâng lên một tầm cao mới. Được, cứ quyết định như vậy đi. Vân Hy, con thấy thế nào? Con không có ý kiến gì. Họp báo và tiệc nhận thân tổ chức cùng lúc, Thẩm Quy đúng là biết cách nắm bắt dư luận. Tuy nhiên, bữa tiệc này vô cùng quan trọng, tuyệt đối không được xảy ra sai sót. Nếu không, đám người Thẩm Minh Châu chắc chắn sẽ mượn cơ hội đuổi tôi khỏi Thẩm gia. Tại bữa tiệc, những người tôi mời đến đều là những nhân vật có máu mặt trong mọi lĩnh vực. Đến lúc đó, mọi người phải cẩn trọng lời nói và hành động, không được làm mất bộ mặt của Thẩm gia chúng ta. Ba cứ yên tâm đi, con đã tham gia bao nhiêu bữa tiệc rồi, chắc chắn sẽ không làm mất mặt Thẩm gia đâu. Chỉ là chị gái vừa từ quê lên, e là không thích nghi được với cảnh tượng như thế. Hay là cứ để chị ấy ở nhà đi. Không được, bữa tiệc có sức hút truyền thông tự nhiên, chị gái con là nhân vật chính, nhất định phải tham dự. Thụy Phong, bữa tiệc lần này nếu con thể hiện tốt, ba sẽ cho con 10% cổ phần của tập đoàn. Vậy chẳng phải là có mấy trăm triệu sao? Anh cả, anh nhất định phải cố gắng lên. Cổ phần, nếu tôi cũng có thể lấy được, vậy chẳng phải là càng có chỗ đứng vững chắc trong Thẩm gia sao? Ba, hôm đó nếu con cũng thể hiện tốt, có phải cũng có thể có phần thưởng không? Cô, một đứa con gái từ quê lên, không làm xấu mặt gia đình đã là may mắn lắm rồi, còn dám đòi phần thưởng nữa sao? Đúng là không biết tự lượng sức mình. Ba, con chỉ muốn nhanh chóng trưởng thành, giúp ba san sẻ bớt áp lực thôi. Vân Hy, con yên tâm, chỉ cần con thể hiện tốt, ba sẽ đối xử công bằng với các con. Ba, Thẩm Vân Hy, cô cứ đợi mà rời khỏi Thẩm gia đi. Hiện trường bữa tiệc. Thẩm gia kỷ nguyên đổi mới, hội nghị ra mắt sản phẩm mới. Đây chính là cô con gái cả vừa được Thẩm gia tìm về sao? Đẹp thật đấy. Phải đó, khí chất này đúng là không biết hơn Thẩm Minh Châu mấy con phố luôn ấy chứ. Thẩm Vân Hy, cô cứ đợi đấy cho tôi. Xin lỗi, tôi có chút việc.
Vân Hy, sao anh lại ở đây? Tất nhiên là được mời đến với tư cách là một gương mặt mới nổi trong giới kinh doanh rồi. Thực ra chủ yếu vẫn là muốn đến giúp em. Tôi tự giải quyết được. Thưa quý vị, chào mừng quý vị đến với buổi tiệc nhận thân của con gái tôi. Vân Hy, Minh Châu, lên đây. Đây chính là cô con gái cả thất lạc nhiều năm của Thẩm gia chúng tôi. Thẩm Vân Hy là chị gái song sinh của Minh Châu. Đồng thời, hôm nay cũng là buổi ra mắt sản phẩm mới của tập đoàn Thẩm thị. Sau đây, tôi xin phép giới thiệu với mọi người sản phẩm mới hôm nay. Thụy Phong. Không xong rồi, USB mất rồi. Trong cái USB đó chứa những tài liệu quan trọng của buổi lễ đấy. Sao lại có thể mất được chứ? Con không biết, ba. Con biết rõ chiếc USB đó quan trọng mà. Con nhớ ra rồi. Con để ở hậu trường rồi. Thẩm tổng, tôi vừa thấy hình như là cô Vân Hy đã lấy chiếc USB đi. Thảo nào vừa nãy thấy Thẩm Minh Châu mặt mày đắc ý, hóa ra là đợi tôi ở đây. Chiếc USB đó quả thực đang ở chỗ tôi. Thật không ngờ đại tiểu thư Thẩm gia lại có thể vừa ăn cướp vừa la làng. Đây chẳng phải là cố tình phá hoại buổi ra mắt của Thẩm thị sao? Chị, sao chị có thể làm như vậy? Sản phẩm này là tâm huyết của ba. Sao chị lại có thể lấy trộm USB chứ? Vân Hy, rốt cuộc chuyện này là sao? Nếu con nói chiếc USB không phải con lấy trộm, ba có tin không? Chiếc USB này là lấy ra từ trong túi của cô đấy. Cô nói không phải cô lấy, ai mà tin được chứ? Vân Hy, con làm ba thất vọng quá. Xem lần này cô còn mặt mũi nào mà ở lại Thẩm gia. Vậy thì xin mọi người hãy nhìn cho rõ. Sự thật rốt cuộc là gì? Tôi có bằng chứng có thể chứng minh chiếc USB này không phải do Vân Hy lấy. Cậu có thể chứng minh sự trong sạch cho Vân Hy sao? Cảnh Vân Hy bị hãm hại vừa rồi đúng lúc đã được tôi ghi lại rồi. Không ngờ người này vào thời khắc mấu chốt lại khá hữu dụng. Người đâu? Bắt lấy hắn cho tôi. Nói, ai sai khiến cậu làm chuyện này? Một lát nữa, cậu hãy đặt chiếc USB này vào trong túi của Thẩm Vân Hy. Sau khi xong việc, tôi sẽ đưa cậu 500.000. Không, không ai sai khiến tôi cả. Là tôi ghen tị với cô Vân Hy, cùng xuất thân từ tầng lớp thấp kém. Vậy mà cô ấy một bước lên mây, hóa thành phượng hoàng. Còn tôi lại chỉ có thể chật vật dưới đáy xã hội. Tôi không phục. Lời nói dối này cũng vụng về quá rồi. Chẳng cần tính cũng biết là Thẩm Minh Châu và Thẩm Thụy Phong, hai kẻ đó hãm hại tôi. Thế nhưng hiện tại là thời khắc mấu chốt để tôi đứng vững tại Thẩm gia. Cứ để sau này từ từ tính sổ với bọn họ. Ba, nếu đã là hiểu lầm thì thôi đi. Buổi họp báo vẫn quan trọng hơn. Vân Hy nói đúng. Đưa hắn đến đồn cảnh sát cho tôi, giao cho cảnh sát xử lý. Rốt cuộc người này từ đâu chui ra vậy? Nếu không phải tại hắn thì giờ này Thẩm Vân Hy đã cút khỏi Thẩm gia rồi. Thưa quý vị, vừa rồi chỉ là một chút trục trặc nhỏ. Sau đây, buổi họp báo xin được tiếp tục. Đây chính là sản phẩm mới mà chúng tôi sắp sửa ra mắt. Tinh Hà Chi Lệ. Tôi muốn tặng sợi tinh hà chi lệ đầu tiên này
cho con gái của tôi. Thẩm Vân Hy. Tặng sản phẩm mới cho Vân Hy. Tiêu đề này đủ để lên top xu hướng rồi. Con cảm ơn ba. Sau đây, tôi sẽ giới thiệu cho mọi người về ý tưởng sáng tạo của dòng tinh hà chi lệ này. Ba, nếu như ba đã đem sợi tinh hà chi lệ đầu tiên tặng cho chị, vậy hãy để chị ấy giới thiệu cho mọi người đi. Một kẻ nhà quê như cô mà cũng đòi giới thiệu ý tưởng sáng tạo của tinh hà chi lệ sao? Cô cứ chờ mà mất mặt đi. Nếu như đã muốn dùng tôi làm chiêu trò thì tôi xin thỏa mãn tâm nguyện của cô. Cảm hứng sáng tạo của tinh hà chi lệ bắt nguồn từ một người cha bị lạc mất con gái. Vào đêm hè năm con gái mất tích, người cha từng chỉ vào những ngôi sao trên trời mà bảo rằng sao trời chính là ngọn hải đăng khi lạc lối. Dù đi xa đến đâu, cha cũng sẽ lần theo ánh sáng mà tìm thấy con. Thế nhưng sau khi con gái mất tích, những vì sao trên trời bỗng chốc hóa thành từng giọt nước mắt của người cha. Ba, có phải vậy không? Đúng, đúng là như vậy. Thật không ngờ, đằng sau sợi dây chuyền này lại có một câu chuyện cảm động đến thế. Nguyên mẫu của người cha và con gái này chắc là Thẩm tổng và cô Thẩm nhỉ? Thật không ngờ đấy. Thẩm tổng này quả đúng là một người cha tốt. Thẩm Quy này đúng là giả tạo thật. Rõ ràng câu chuyện này là do tôi bịa ra ngay tại chỗ, vậy mà ông ta còn dám đường hoàng thừa nhận. Sao lại thế này? Rõ ràng là muốn làm Thẩm Vân Hy mất mặt, vậy mà giờ đây lại để cô ta trở thành tâm điểm của buổi tiệc. Nếu có trận pháp thì hẳn là ở vị trí này. Đây là tà trận đoạt mệnh mượn vận. Hóa ra kiếp nạn năm 18 tuổi của tôi đều là do Lý Thanh gây ra. Bà ta đã mượn vận khí của tôi để đổi lấy sự giàu sang cho Thẩm gia. Nếu như các người dùng mạng của tôi để đổi lấy tất cả những thứ này, vậy thì tôi sẽ tự tay lấy lại. Đại tiểu thư, đây là 10% cổ phần mà Thẩm tổng chuyển cho cô, mời cô ký vào đây. Tháng sau là cô có thể nhận cổ tức rồi. Vân Hy, đây là bánh ngọt mẹ tự tay làm đấy. Con ăn thử đi. Nào, ăn thử đi. Mẹ. Vân Hy, con xem, cổ phần công ty con cũng đã nhận được rồi. Vậy Giang Thần, con có thể nhường lại cho Minh Châu không? Sau khi bữa tiệc kết thúc, lão Giang đã tìm tôi nói chuyện, nói rằng muốn đổi đối tượng liên hôn thành Vân Hy. Cái gì? Em không đồng ý. Đây không phải là chuyện em đồng ý hay không đâu. Dù Minh Châu và Giang Thần là thanh mai trúc mã, cùng nhau lớn lên từ nhỏ, nhưng con bé không phải là con gái ruột của chúng ta. Hóa ra là người Giang gia biết được Thẩm Minh Châu không phải con ruột, nên mới thay đổi đối tượng liên hôn. Thẩm phu nhân, chuyện này bà nên hỏi Giang gia. Trước đây họ đâu có phản đối Thẩm Minh Châu qua lại với Giang Thần.
giờ lại muốn tác hợp tôi và Giang Thần. Chẳng phải là vì Thẩm Minh Châu quá vô dụng sao? Cô Thẩm Vân Hy, cô cái gì cũng muốn tranh giành với Minh Châu sao? The film was translated and narrated by M Media. Vân Hy, con cũng biết đấy, sức khỏe Minh Châu không tốt, nên chúng ta mới nhận nuôi con bé. Chẳng lẽ con muốn gây khó dễ cho nó mãi sao? Sao tôi lại gây khó dễ cho cô ấy chứ? Tôi chỉ là sẽ lấy lại tất cả những thứ mà các người đã dẫm đạp lên máu thịt tôi để đoạt lấy mà thôi. Ba, con không cần biết, con chỉ muốn gả cho anh Giang Thần. Anh Giang Thần cũng nói rồi, trong lòng anh ấy chỉ có con. Được rồi, con yêu, đừng buồn nữa, mẹ sẽ xót lắm. Ba hãy thành toàn cho Minh Châu và Giang Thần đi. Ba đồng ý thì có ích gì chứ? Là Giang gia đề nghị thay đổi đối tượng liên hôn. Chị, ba và mẹ đã đồng ý chuyện hôn sự của em và anh Giang Thần rồi. Vân Hy, ba biết con không thích Giang Thần, còn em gái con lại nhất quyết phải là Giang Thần. Hay là ba, là Giang gia chọn con trước? Con đã suy nghĩ kỹ rồi. Giang Thần là một đối tượng liên hôn không tồi. Con hơi mệt rồi, con về phòng nghỉ trước đây. Vậy con về nghỉ ngơi đi. Con đấy, bớt gây chuyện lại đi. Anh cả, làm sao đây? Thẩm Vân Hy nhất quyết muốn tranh anh Giang Thần với em. Em không muốn liên hôn với người không quen biết. Minh Châu, anh đã nói rồi, liên hôn với Giang Thần, cô ta không xứng. Anh cả, anh có cách sao? Thẩm Vân Hy, thứ anh muốn không chỉ là cô ta trả Giang Thần lại cho em, anh còn muốn khiến cô ta không thể nào trụ lại ở Thẩm gia được nữa. Chu Thời Yến, em muốn liên hôn với Giang Thần sao? Nhất quyết phải là Giang Thần sao? Muốn có được thứ gì luôn phải trả giá trước. The film was translated and narrated by M Media. Cho nên em không phải thích Giang Thần, em chỉ là vì muốn tranh giành với Thẩm Minh Châu. Thật ra em không cần phải để bản thân chịu thiệt. Bây giờ tôi có năng lực giúp em. Tôi cố gắng leo lên cao như vậy chính là hy vọng một ngày nào đó có thể trở thành chỗ dựa của em. Thẩm gia liên quan đến sinh tử của tôi phải tự mình giải quyết. Hơn nữa, tôi không muốn đặt vận mệnh của mình vào tay người khác. Kể từ ngày em cứu tôi đã cam tâm tình nguyện đặt mạng sống vào tay em rồi. Lòng người dễ đổi thay, tôi không muốn đánh cược. Chuyện trước kia, cảm ơn anh. Sau này, chúng ta hãy đường ai nấy đi đi. Em không cần phải đánh cược. Chỉ cần em chịu quay đầu, anh vẫn luôn ở bên cạnh em. Vân Hy, cô đã thấy bài đăng ở trên mạng chưa? Bài đăng gì? Bài đăng nói cô được bao nuôi, còn đăng cả ảnh nữa. Bây giờ đã đứng đầu top xu hướng trên diễn đàn trường rồi. Chị ơi,
Đời sống riêng tư của chị phong phú đa dạng quá nhỉ. Tôi còn tưởng là kiểu cô gái ngây thơ trong sáng cơ đấy. Không ngờ lại là một tiện nhân được đàn ông bao nuôi. Thẩm Vân Hy, cô thật đúng là không biết xấu hổ. Loại người như cô mà cũng xứng tơ tưởng đến thần thiếu sao? Tôi thực sự rất tò mò, lão già dưới quê đó rốt cuộc đã dạy cô cái gì vậy? Sao mà vô giáo dục thế? Thẩm Vân Hy, cô muốn làm gì? Dạy cho cô biết thế nào là giáo dục. Cô chán sống hả? Thẩm Vân Hy, cô dám đánh tôi? Cô đã gọi tôi là chị thì đương nhiên tôi phải làm tròn trách nhiệm dạy bảo em gái rồi. Thẩm Vân Hy, mẹ sẽ không tha cho cô đâu. Chúng ta là chị em cãi nhau. Hơn nữa, cô cũng chỉ là con nuôi. Cô nên cảm ơn ông của tôi thật tốt. Nếu không phải ông bảo tôi tích đức, ngày đầu tiên tôi về nhà đã phế đi chân cô rồi. Thẩm Vân Hy, cô cứ đợi đấy, tôi nhất định sẽ khiến cô phải trả giá. Đây chẳng phải là nhân vật đang nổi tiếng trên diễn đàn trường sao? Đừng đi mà, chơi với bọn anh một chút đi. Cút, cho mặt mũi mà không biết điều hả? Cô bé xinh đẹp thế này, sao cái miệng lại thối thế nhỉ? Lại đây, để anh giúp em rửa cái miệng nhé. Quỷ. Vân Hy, em không sao chứ? Chu Thời Yến, tôi đã nói rồi, tôi không bao giờ có thể thích anh. Vân Hy, tôi biết em không thích tôi, nhưng em không thể ngăn cản việc tôi thích em được. Anh, rốt cuộc anh thích tôi điểm gì? Nhìn một lần là nhớ cả đời, rồi chẳng thể nào quên được nữa. Bài đăng trên diễn đàn đó, tôi đã tra rõ rồi. Người đăng bài chính là Thẩm Thụy Phong và Thẩm Minh Châu. Địa chỉ IP và lịch sử chuyển khoản đều ở đây cả. Còn mấy tên côn đồ vừa rồi cũng là do họ thuê đấy. Cảm ơn anh. Vân Hy, em đừng bao giờ nói lời cảm ơn với tôi. Ba tôi, sao lại ra tay nặng như vậy chứ? Đúng là không coi ai ra gì mà. Ba, con đã về rồi. Thẩm Vân Hy, quỳ xuống, xin lỗi Minh Châu đi. Tại sao con lại đánh Minh Châu? Thẩm Minh Châu cùng bạn bè của cô ta đã cố tình bôi nhọ con. Bạn học trong trường cứ chỉ trỏ, bàn tán về con. Lúc đó con sợ quá. Con chỉ muốn ngăn cô ta đừng nói bậy thôi. Thế thì cũng không thể đánh người ta được chứ. Cô nhìn xem, mặt của Minh Châu bị đánh thành ra thế nào rồi hả? Vậy bà có biết bọn họ đã nói những gì trên mạng không? Minh Châu là do một tay tôi nuôi lớn. Nó không nói ra được lời khó nghe nào đâu. Cô ta không nói lời khó nghe, mà cô ta đang vu khống tôi đấy. Chị đã đánh em thì thôi đi, tại sao còn phải vu oan cho em nữa? Em biết chị ghét em, nhưng chị cũng không thể hát nước bẩn lên người em như vậy được.
Minh Châu không thể nào làm ra chuyện như vậy được. Chắc chắn là có hiểu lầm gì rồi. Hiểu lầm? Làm gì có hiểu lầm nào chứ. Ruồi không bao giờ bâu vào quả trứng không có vết nứt. Tôi thấy là do cô quyến rũ người khác thì có phải cô đã qua lại với loại người không ra gì rồi không? Sao cô lại không hiểu chuyện như thế hả? Không nói gì nghĩa là thừa nhận rồi. Quỳ xuống, xin lỗi Minh Châu đi. Dù có biết là tôi làm thì đã sao nào? Không có bằng chứng, chẳng phải vẫn phải ngoan ngoãn xin lỗi tôi sao? Người nên xin lỗi là các người. Được rồi, đừng cãi nhau nữa. Thế bài đăng trên diễn đàn trường là chuyện gì? Ba, ngay cả ba cũng không tin con sao? Không phải ba không tin con, mà là ảnh hưởng của việc này quá tệ rồi. Ba, con có bằng chứng. Chính hai người họ đã thông đồng để vu khống con. Ba, không phải như vậy đâu. Chị ấy vu khống con. Ba, nếu không phải vì Thẩm Vân Hy thích đi quyến rũ người khác thì sao có thể bị người ta chụp lại những bức ảnh như vậy chứ? Thẩm Thụy Phong, mày còn là người không hả? Vân Hy là em gái ruột của mày đấy. Ba, những bức ảnh này đều là ghép cả. Vân Hy, bà biết con chịu thiệt thòi rồi. Chuyện lần này thực sự là Thụy Phong và Minh Châu làm không đúng. Bà nhất định sẽ dạy dỗ chúng nó. Nhưng mà Giang gia đã thấy những bức ảnh đó rồi, cho nên bây giờ chuyện liên hôn chỉ có thể là Minh Châu thôi. Cho nên vì chuyện liên hôn con lại phải nhẫn nhịn, phải không? Chị, em và anh Giang Thần đính hôn đều là vì tốt cho gia đình thôi. Em biết lần này là em sai rồi. Sau này em sẽ không bao giờ như vậy nữa. Chị có thể tha lỗi cho em không? Vân Hy, Minh Châu và Giang Thần vốn đã là thanh mai trúc mã, tình cảm sâu đậm. Thẩm gia và Giang gia lại là chỗ thế giao. Không thể vì chuyện của hai chị em con mà làm tổn hại hòa khí hai nhà được. Quả nhiên thẩm quy này vĩnh viễn đều đặt lợi ích lên hàng đầu. Vân Hy, bà biết con là người hiểu chuyện nhất, con nhất định sẽ thấu hiểu nỗi khó xử của ba, có đúng không? Nhưng thế này cũng tốt, thế thì đôi bên cùng lợi dụng, không ai nợ ai. Thẩm Vân Hy, kể từ khi cô trở về, nhà này chưa từng có lấy một ngày bình yên. Sớm biết vậy, lúc đầu tôi đã không đón cô về. Anh và tôi đều là con ruột của ba mẹ. Anh có tư cách gì mà chê bai tôi? Cô, người liên hôn với Giang gia, vốn dĩ phải là tôi. Cô ta chỉ là một đứa con nuôi, dựa vào cái gì mà tranh với tôi? Nếu các người không thể công bằng, vậy tại sao phải tìm tôi trở về? Tôi đã nỗ lực đến thế rồi. Tại sao các người cứ làm ngơ với tôi vậy? Tại sao? Tại sao các người không thể yêu thương tôi một chút, đau lòng cho tôi một chút? Vân Hy, con là con gái ruột của ba. Ba làm sao có thể không đau lòng vì con chứ? Đau lòng cho tôi. Vậy mẹ đã từng đau lòng vì tôi chưa? Tại sao cô ta bắt nạt tôi ở trường? Giang Thần tát tôi. Lúc mẹ đến trường, phản ứng đầu tiên là quan tâm cô ta. Minh Châu, tôi bị người ta tung tin đồn thất thiệt. Mẹ yêu thương che chở cho kẻ tung tin. Đối với tôi lại chẳng phân biệt đúng sai. Người cãi nhau với Minh Châu là cô. Mẹ có biết không, danh tiếng của tôi đều bị cô ta hủy hoại hết rồi. Mẹ còn bắt tôi phải rộng lượng. Tôi rốt cuộc phải rộng lượng đến mức độ nào thì các người mới hài lòng đây? Nếu các người thích nuôi con gái người khác đến thế, vậy tại sao các người còn sinh ra tôi? Vân Hy, là ba sai rồi. Thẩm Vân Hy, đủ rồi.
Là anh mới đủ rồi. Thẩm Thụy Phong, tôi và anh cùng chung huyết thống. Vậy mà anh lại dung túng người khác, sỉ nhục bắt nạt tôi. Hoàn toàn không coi tôi là em gái ruột của mình. Anh dựa vào đâu mà lớn tiếng với tôi? Chị có gì bất mãn thì cứ nhắm vào em, đừng chút giận lên anh cả. Thẩm Minh Châu, cô bớt giả tạo đi. Cô giả vờ ngây thơ, thực chất lại luôn nhắm vào tôi. Cô chia rẽ tôi và gia đình tôi, khiến tất cả mọi người đều ghét tôi. Rốt cuộc tôi đã làm gì? Có lỗi với cô mà cô phải đối xử với tôi như vậy? Chị, em xin lỗi. Em sai rồi. Sau này em không dám nữa. Chị có thể tha lỗi cho em không? Tôi không bao giờ tha thứ cho bất kỳ kẻ nào đã làm tổn thương mình. Những đau khổ tôi từng chịu, tôi đều sẽ trả lại gấp bội. Vân Hy, chuyện ngày hôm nay đến đây là kết thúc. Ba hứa với con, sau này tuyệt đối sẽ không để con chịu ấm ức nữa. Ba, kể từ ngày đầu tiên trở về nhà, ba đã nói sẽ không để con phải chịu ấm ức. Nhưng ngày hôm sau, con đã bị cô ta cầm đầu bắt nạt. Đừng có lấy chú Thẩm ra để đè ép tôi. Tôi cảnh cáo cô, Thẩm Vân Hy, nếu cô còn bắt nạt Minh Châu, bây giờ danh tiếng con đã hủy hoại. Con còn phải nhìn kẻ hại mình, gả cho vị hôn phu vốn dĩ thuộc về con. Ba, làm con gái của ba thật sự quá đau khổ. Vân Hy, chẳng phải con luôn muốn thực tập ở công ty sao? Hiện tại vừa hay, những dự án với đối tác nước ngoài đó cũng đã khởi động rồi. Con hãy làm người phụ trách dự án đó đi. Ba sẽ cho con thêm 10% cổ phần tập đoàn. Ba. Mẹ, trước đó chẳng phải đã nói 10% cổ phần đó là dành cho con sao? Lão Thẩm, 10% cổ phần đó ảnh hưởng trực tiếp đến quyền phát ngôn của anh trong hội đồng quản trị. Anh nên cân nhắc lại đi. Vân Hy là con gái ruột của tôi. Sau này, tôi sẽ không để nó phải chịu thêm chút ấm ức nào nữa. Ba, con chưa từng nghĩ muốn đòi hỏi sự bù đắp nào cả. Vốn dĩ cứ nghĩ tìm được ba mẹ sẽ có người yêu thương con. Bây giờ xem ra là con đã mơ mộng hão huyền rồi. Con sẽ không mong cầu gì nữa. Con vẫn là nên rời khỏi Thẩm gia thì hơn. Vân Hy, con là cô con gái quý giá mà ba khó khăn lắm mới tìm lại được. Ba hứa với con, sau này mọi thứ trong nhà đều sẽ có phần của con. Đồ tiện nhân này rõ ràng là đang lạt mềm buộc chặt. Con cảm ơn ba. Con muốn về phòng nghỉ ngơi trước. Đi đi. Cái tôi muốn không phải là một phần đó, mà là tất cả. Minh Châu, Lão Thẩm, vừa rồi anh cho Vân Hy 10% cổ phần, có chút bốc đồng rồi đấy. Vân Hy về nhà lâu như vậy, quả thực đã chịu không ít ấm ức. Nhưng cũng không thể thực sự đưa cho nó 10% cổ phần được. Sau này nếu nó gả đi, thì số cổ phần này chẳng phải thành của nhà người ta rồi sao? Con bé Vân Hy này là người trọng tình cảm. Sau này cứ dỗ dành nó thật tốt, thì cổ phần vẫn có thể lấy lại được. Điều tôi lo lắng nhất bây giờ lại chính là Thụy Phong. Thụy Phong làm sao? Thằng nhóc này chỉ toàn làm những chuyện hồ đồ. Tôi thực sự lo nó không gánh vác nổi trọng trách của Thẩm thị. Có Vân Hy làm hòn đá mài cho nó, tôi nghĩ cũng là chuyện tốt. Trẻ con còn nhỏ, từ từ dạy dỗ là được. Vậy còn phía Minh Châu, em thực sự coi Minh Châu như con gái ruột rồi sao? Từ ngày em bế Minh Châu về, em đã coi nó như con gái ruột mà nuôi dưỡng rồi. Vậy thì thế này đi, đợi sau này nó gả đi, em chuẩn bị thêm một phần hồi môn cho nó, kẻo người Giang gia coi thường nó. Được. Còn nữa, phía Vân Hy, sau này em cũng đối xử tốt với nó một chút. Biết rồi. Thẩm Vân Hy. Có phải cô nhất định muốn ép Thụy Phong và Minh Châu đến đường cùng mới cam tâm không? Thẩm Thụy Phong trời sinh đã là mạnh cách, phá gia chi tử.
Thẩm Minh Châu định sẵn nửa đời cô độc. Nếu không phải vì bà dùng sinh cơ của tôi để nối mạnh cho Thẩm gia, họ có thể có được sự giàu sang phú quý suốt 20 năm nay sao? Cô đều biết cả rồi. Sao cơ? Sợ rồi hả? 10 mấy năm nay, có phải mỗi lần nửa đêm tỉnh giấc, bà đều nhìn thấy đứa trẻ bị bà trói trên cây đó không? Phải. Lúc đó là lỗi của tôi, tất cả đều là lỗi của tôi. Nhưng bọn nó vô tội mà. Cô có thể tha cho bọn nó không? Tôi tha cho bọn họ, vậy ai tha cho tôi đây? Lý Thanh, đây đều là nghiệp bà gây ra. Sau khi bà vứt bỏ tôi, bà đã nhận nuôi Thẩm Minh Châu. Bà coi cô ta như con gái ruột mà đối đãi. Có phải bà nghĩ như vậy là có thể quên đi tội nghiệp của chính mình? Không phải như vậy. Vậy tại sao bà không dám nhìn tôi? Tại sao sau khi tôi trở về, bà lại thiên vị cô ta một cách trắng trợn như vậy? Có phải mỗi lần nhìn thấy tôi đều nhắc nhở bà rằng bà chính là hung thủ? Vân Hy ơi! Vân Hy, mẹ sau này chắc chắn sẽ đối xử tốt với con. Mẹ chỉ mong con tha cho bọn họ. Muộn rồi. Bà dùng mạng của tôi để trói buộc vận khí của Thẩm gia. Nếu tôi tha cho bọn họ thì tôi sẽ không còn sống được rồi. Lần này bà chọn ai? Sao lại như vậy? Tại sao? Tại sao lại như vậy? Đây đều là nghiệp bà gây ra. Bà có tư cách gì mà khóc chứ? Tôi tất cả những gì Thẩm gia có hiện tại đều là dùng mạng của tôi đổi lấy. Bây giờ tôi muốn đích thân lấy lại tất cả. Mẹ đã chuẩn bị sẵn sàng để đón nhận sự trả thù của tôi chưa? Vân Hy, xin lỗi. Năm đó ba con làm ăn thất bại. Mẹ cũng thực sự đường cùng rồi. Tất cả đều là lỗi của mẹ. Vân Hy, mẹ chỉ cầu xin con hãy cho anh và em của con một con đường sống. Tôi không tàn nhẫn như bà. Thẩm Vân Hy, cô đã làm gì mẹ tôi? Thụy Phong, không phải như vậy. Mẹ không sao chứ? Chúng con sẽ không để cô ta làm hại mẹ đâu. Thẩm Vân Hy, lúc đó đáng lẽ tôi không nên để cô còn sống ở bên ngoài. Thụy Phong, cô ấy là em gái ruột của con đấy. Mẹ, con chỉ có một người em gái. Cô ấy tên là Thẩm Minh Châu. Thẩm phu nhân, tại sao con trai bà lại nhất quyết không chịu nhận tôi là em gái ruột vậy? Thẩm Vân Hy, cô cướp mất vị trí người thừa kế của tôi. Tôi sẽ không để cô được yên đâu. Mẹ ơi, mẹ! Thẩm Vân Hy, mẹ! Nếu mẹ tôi có mệnh hệ gì, tôi nhất định sẽ bắt cô phải đền mạng. Thẩm tiên sinh, ông nghe thấy hết rồi nhỉ? Vân Hy, bây giờ đến cả tiếng ba cũng không muốn gọi nữa sao? Khi tôi mới về nhà, vốn dĩ đã đặt kỳ vọng vào ông. Đáng tiếc, tôi bạc duyên với người thân. Chuyện năm đó không cần phải nhắc lại nữa. Ông thừa biết, Thẩm Minh Châu thì tùy hứng, Thẩm Thụy Phong thì hống hách. Vậy mà ông vẫn mặc kệ để bọn họ bắt nạt tôi. Chẳng phải vì ông nghĩ mình là người nắm quyền Thẩm gia, có thể dùng quyền thế của mình để ép tôi phải cúi đầu nghe theo sự điều khiển của ông sao? Là ba sai rồi. Con muốn thế nào mới chịu buông tha cho Thẩm gia? Ông có phải là nhầm lẫn gì rồi không? Thẩm gia có được mọi thứ như ngày hôm nay đều là đánh đổi bằng mạng sống của tôi mà có được. Ông không có người kế thừa là vì các người đã nuôi dạy Thẩm Thụy Phong thành một kẻ vô dụng. Thẩm Minh Châu thì ngu xuẩn độc ác. Là chính các người đã tự tay chôn vùi tương lai của Thẩm gia. Trên dưới tập đoàn Thẩm thị vẫn còn hơn 1 vạn nhân viên. Tôi sẽ không để cô hủy hoại Thẩm thị đâu. Bây giờ
Không còn đến lượt ông quyết định nữa rồi, Thẩm tiên sinh. Tôi vẫn là chủ tịch của tập đoàn Thẩm thị, là cổ đông nắm giữ nhiều cổ phần nhất. Cổ phần bị phân tán, ông đã không còn quyền quyết định tuyệt đối nữa rồi. Vân Hy, dù sao chúng ta cũng là người một nhà. Cô nhất định phải làm mọi chuyện. Đến mức này sao? Những gì các người nợ tôi, rốt cuộc đều phải trả lại. Đây chính là nhân quả. Vân Hy, tôi đã chèo lái Thẩm thị 20 năm, dẫn dắt tập đoàn vượt qua 3 cuộc khủng hoảng tài chính. Cô dựa vào đâu mà bãi miễn tôi? The film was translated and narrated by Chính vì chiến lược bảo thủ suốt 20 năm của ông khiến Thẩm thị bỏ lỡ 3 cơ hội nâng cấp công nghiệp. Lợi nhuận dòng của tập đoàn năm ngoái đã giảm 27%, mà 5 dự án ông phê duyệt cho Thẩm Thụy Phong đều thua lỗ cả. Lão Thẩm, số liệu này là thật sao? Cho dù là vậy thì đã sao? Tôi là cổ đông, nắm giữ nhiều cổ phần nhất. Ông chắc chứ? Xin lỗi mọi người, tôi vừa nhận được văn bản xác nhận cổ phần từ Sở Giao dịch Chứng khoán, cộng thêm 11% cổ phần do công ty công nghệ Vân Thành đứng tên hộ và 15% do bà Lý Thanh chuyển nhượng. Hiện tại, cô Thẩm Vân Hy tỷ lệ cổ phần thực tế là 39%, là cổ đông lớn nhất của tập đoàn Thẩm thị. Lý Thanh, sao bà ta có thể từ ngày ông dung túng cho Thẩm Thụy Phong biển thủ vốn dự án, Thẩm thị đã bắt đầu thoát khỏi sự kiểm soát của ông rồi. Tôi đề nghị bãi miễn chức vụ chủ tịch của Thẩm Quy, chuyển giao cho cô Thẩm Vân Hy tiếp quản. Từ giây phút này, vận mệnh của tôi cuối cùng đã nằm trong tay mình. Thẩm Thụy Phong, sao anh lại ở đây? Đưa đi. Tiêu rồi. Tình cảnh này căn bản không thể vẽ bùa được. Thẩm Vân Hy, tôi đã điều tra từ lâu rồi. Trước kia, cô học được chút thuật vẽ bùa chú từ một ông đạo sĩ ở dưới quê. Cũng may tôi thông minh, đã trói chặt ngón tay của cô lại. Lần này, cô không vẽ bùa được nữa rồi nhỉ? Thẩm Thụy Phong, bắt cóc là trọng tội. Nếu anh thả tôi ra bây giờ, tôi có thể coi như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Đồ tiện nhân, tại sao cô không ở dưới quê đi? Tại sao cô lại trở về tranh giành gia sản với tôi? Anh bình tĩnh lại đi. Thẩm thị vẫn còn 10% cổ phần của anh. Nửa đời sau của anh vẫn có thể sống không lo nghĩ mà cô im miệng cho tôi. Tất cả mọi thứ của Thẩm gia vốn dĩ đều là của tôi. Là của tôi. Tại sao bây giờ lại thành của cô? Dựa vào cái gì? Chỉ cần cô biến mất, tất cả mọi thứ của Thẩm gia lại sẽ là của tôi. Nộp mạng đi. Không sao rồi, tôi đã báo cảnh sát. Đừng sợ, có tôi ở đây, sẽ không để bất cứ ai làm hại em đâu.
Chu Thời Yến, cảm ơn anh. Là em đã cứu rỗi tôi. Không cần phải cảm ơn tôi đâu. Vân Hy, cuối cùng con cũng cải mạnh thành công rồi. Bây giờ, chỉ còn bước cuối cùng nữa thôi. Chỉ cần phá được trận pháp trong biệt thự này là có thể cắt đứt vận khí của con và Thẩm gia. Không ngờ mới chỉ vài tháng ngắn ngủi mà con lại có cảm giác cảnh cũ, người không còn. Vân Hy, em mềm lòng rồi sao? Không, tôi đã nói rồi, tôi sẽ không bỏ qua cho bất cứ kẻ nào đã làm hại tôi. Chị có thể nào rút đơn kiện anh cả không? Rút đơn? Dựa vào cái gì? Nếu không phải nhờ Chu Thời Yến, lúc đó tôi đã không thể còn sống trong tay Thẩm Thụy Phong rồi. Minh Châu, thôi bỏ đi, đừng làm khó chị con nữa. Hiện giờ Thẩm gia của các người đã lụi bại. Đây cũng chính là kết cục mà tôi mong đợi nhất. Vân Hy, chúng ta biết sai rồi. Con có thể tha thứ cho chúng ta không? Những chuyện các người đã làm với tôi, cả đời này tôi cũng không thể tha thứ. Từ nay về sau, tôi và Thẩm gia các người không còn bất kỳ liên quan gì nữa. Vân Hy, trận pháp xong rồi, qua đây đi. Vân Hy, có những thứ một khi đã mất đi thì sẽ không bao giờ quay trở lại được nữa. Từ nay về sau, cuối cùng tôi cũng có thể sống cho chính mình.